Nam mô Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo. Tất đại chúng minh nguyện phương Phật khắp mười phương cúng dường ngôi Tam Bảo, thề trọn đời giữ đạo theo tự tánh làm đành, cùng Pháp giới chúng sanh cầu Phật tử giang hồ, tâm bồ đề kiên cố chỉ tu học vững bền, xa bể khổ nguồn mê chóng quay về bờ giác. Nam mô Hương Cung Dường Bồ Tát. Nam mô Hương Cung Dường Bồ Tát. Nam mô Hương Cung Dường Bồ Tát Ma Ha. Thân Pháp Vương Vô Thượng, ba cõi chẳng ai bằng Thầy dạy khắp trời người. Cha lành chung bốn lời quý ý, tròn bốn niệm dứt sạch nghiệp ba kỳ. Xưng dương cùng tán tán ức kiếp không cùng Phật chúng sanh tánh thường rộng lắng đạo cảm thông, không thể nghĩ bằng lưỡi để châu viên đạo tràng mười phương Phật bảo. Hào quang sáng ngời trước bảo tỏa thân con anh hiện, cuối đầu xin thệ nguyện quê hương đi. Tâm đảnh đề Nam mô Thần hư không biện pháp chư hòa hiện vị lai thập phương chư Phật. Tôn pháp hiện thánh tăng thường trụ Tam Bảo. Tâm đảnh đề Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nông Hoa Giáo Chủ Di Đà Tôn Phật Đại Trí Văn Thù Sư Đời Bồ Tát. Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát Pháp Chữ Tôn Bồ Tát. Ninh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Tâm đảnh đề Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Di Đà Phật, Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát Đại Nguyện, Địa Tạng Vương Bồ Tát Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát.
Bồ Tát à. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát à. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát à. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát à. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát à. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Thiên Thủ Thiên Nhãn Vô Ngài Đại Bi Tâm Đà Ra Ni. Nam mô A Di Đà Na Đa Ra Dạ Dạ. Nam mô A Di Đà Bà Đô Kiền Đà. Thường Bản Ra Dạ Bồ Đề Tát Đà Ma tất đó bà già ma ca lô ni ca già tất ban ra Phật về số đắc na đắc tòa. Nam mô tăng kia lần đại mông ma đi già bà đô kiết đê tất Phật ra lần đà bà. Nam mô na ra đi a đi ma hai bạn đã sa mê tất bà ta đô vô bằng a thề dân tất bà tất đà na ma bà già ma Phật đang đô đắc điệp tà. Hán a bà đô hê tô ca đê ca ra đê di a rê ma bồ đề tất đô tất bà tất bà ma ra ma ra ma ma rị đà dân. Đô lô lô yên mong đô lô đô lô Phật sa ya đê ma Phật sa ya đê đang ra điều rị ni tất Phật ra ya. Ya ra ya ra ma Phật ma ra mong đê nê tất na tất na sa sam Phật ra sa đời phan sa phan sam phan ra sa ra o ro ro ma ra o ro ro ri ta ra tất ri tất ri to ro bồ đề ya bồ đề ya bồ đề ya bồ đề ya y đề ri ya na ra na đề đề ri rất ni na ba ya ma na tam ba tất đa ya tam ba ma tất đa ya tam ba thần đà nhu nghe nó mang đà dạ tam bà na ra cẩn trì tam bà ma ra na ra tam bà tất ra tăng một thể giá tam bà tam bà ma tất cả đà dạ tam bà giá kiếp ra tất cả đà dạ tam bà ba đà ma tất cả đà dạ tam bà na ra ngã trì bản đà ra dạ tam bà ma bà lự tăng yết ra dạ ba nam mô ra đắc na đa ra dạ dạ. Nam mô a di đà bà đô kiết đê tất bàn ra dạ tam ba tất điện đồ mạng đa ra bát xà dạ tam ba tất điện đồ mạng đa ra bát xà dạ tam ba tất điện đồ mạng đa ra bát xà dạ tam ba. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Cuối đại đấng tam giới tôn quy mạng mười phương Phật con đây phát nguyện rộng thọ trì kinh vạn Phật trên đền bốn hướng nặng dưới cứu khổ tam độ. Nếu có kẻ thấy nghe điều phát tâm bồ đề ít một báo tin này sanh qua cõi cực lạc. Nam mô bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Khai kinh kệ vô thượng thầm thâm vi diệu pháp ba thiên vạn
kịp nán tao ngộ. À kim kiến văn đất thọ đi nguyện giải như lai chân thiệt nghiệp. Nam mô Hồng Danh Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Hồng Danh Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Hồng Danh Hội Thượng Phật Bồ Tát. Đại từ đại bi thương chúng sanh, đại hỷ đại xã cứu muôn loài, thương tốt mà sang rỡ từ hiểm thân, đệ tử chỉ tâm quy mạng đệ. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Kim Cang Na La Diên tình tấn Phật. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Bất Khả Hàm Phục Trí Sư Phật. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Sư Tử Trí Phật. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Phổ Vô Cấu Trí Thông Phật. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Vô Cấu Nhàn Thắng Vân Phật. Tâm đảnh đệ Nam mô Kim Cang Bồ Đề Quang Phật. Tâm đảnh đệ Nam mô Quang Đăng Hóa Kế Phật. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Trí Nhật Kế Đô Phật. Tâm đảnh đệ Nam mô Đắc Công Đức Phật. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Trí Quang Minh Vận Quang Phật. Chế tâm đảnh đệ Nam mô Phổ Chiếu Nguyệt Phật. Chế tâm
bảo ba đầu ma phú thân Phật. Để tâm đảnh đề Nam mô vô chướng cái hống Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Phổ Quang Minh Phật Tận Sư Tử Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Pháp Cảnh Giới Tuệ Nguyệt Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Nhất Thiết Hư Không Đạt Thuyết Giác Phật. Tâm đảnh đề Nam mô Sở Hướng Thiện Danh Phật. Tâm đảnh đề Nam mô Phổ Thịnh Tịnh Tịnh Hống Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Cam Lộ Sơn Oai Đức Phật. Tâm đảnh đề Nam mô Pháp Hải Hồng Thinh Phật. Tâm đảnh đề Nam mô Thiện Kiến Lá Vọng Kiên Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Quang Minh Nguyệt Vĩ Trần Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Hư Không Cảnh Tượng Đầu Kế Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Thiện Trí Mãn Nguyện Diện Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Thanh Tịnh Trí Hóa Quang Minh Phật. Tâm đảnh đề Nam mô Bảo Diệm Sơn Thắng Vương Phật.
tâm đảnh đề. Nam mô Vô Cấu Công Đức Hỏa Quang Minh Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Bảo Nguyệt Trạng Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Bảo Thắng Quang Minh Hoài Đức Vương Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Phổ Trí Hạnh Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Diệm Hải Nhiên Đăng Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Pháp Vô Cấu Hồng Vương Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Bất Khả Tỷ Công Đức Xưng Trạng Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Tam Muội Luân Thân Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Trường Tỷ Bổn Nguyện Vô Cấu Nguyệt Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Tượng Trí Nghĩa Nhiên Đăng Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Pháp Khởi Bảo Tề Thính Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Thắng Chiếu Tạng Vương Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Thừa Trạng Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Phổ Bất Nhị Giống Mạnh Phật. Tâm đảnh đề. Nam mô Pháp Hải Ba Đầu Ma Quán Tín Vô Quý Thiên Phật. Yeah.
Pháp hải hồng quang vương Phật. Thế tâm đảnh lễ Nam mô Vô cầu Pháp sơn Phật. Nam mô Pháp Luân Quang Minh Kể Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Pháp Nhật Thắng Vân Phật. Tâm đảnh đề Nam mô Pháp Hải Thuyết Thịnh Vương Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Pháp Nhật Trí Luân Diện Đăng Phật. Thế tâm đảnh lễ Nam mô Pháp Hoa Kế Đô Tràng Văn Phật. Thế tâm đảnh đề Tam mô Pháp Diệm Sơn Kế Đô Vương Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Pháp Hạnh Thâm Thắng Nguyệt Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Pháp Trí Phổ Cảnh Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Tạng Phổ Trí Tát Chiếu Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Sơn Vương Thắng Thẳng Vương Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Phổ Môn Hiền Chiếu Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Niệm Nhất Thiết Pháp Tinh Tấn Tràng Phật. Thế tâm đảnh đề Nam mô Pháp Bảo Hòa Thắng Vân Phật. Thế tâm đảnh đề
quang minh thâm kể Phật. Nam mô Pháp Quang Minh Từ Lạc Thuyết Quang Minh Nguyệt Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Diễm Hải Phật. Đảnh đề Nam mô Trí Nhật Phổ Quang Minh Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Phổ Luân Đảnh Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Trí Quang Minh Vương Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Phước Đức Quang Hoa Đăng Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Nhật Quang Minh Vương Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Trí Sư Tử Kế Đô Tràng Vương Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Bảo Tướng Sơn Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Trang Nghiêm Sơn Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Nhật Bồ Phổ Chiếu Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Pháp La Vọng Giác Thắng Huyệt Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Vô Nguy Na Na Diễn Sư Tử Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Phổ Trí Đăng Vọng Mạnh Phật. Chế tâm đảnh đề Nam mô Pháp
Đức Hòa Thắng Hải Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Diên Pháp Cự Thắng Nguyệt Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Bồ Đề Đấng Thiện Giác Thắng Nguyệt Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Phổ Hiền Cánh Tượng Thế Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Pháp Tràng Viên Đăng Hạnh Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Kim Cang Hải Tràng Vương Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Sừng Sơn Thắng Vân Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Chiên Đàn Thắng Nguyệt Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Chiếu Chúng Sanh Vương Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Phổ Công Đức Hòa Hoài Đức Quang Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Thắng Ba Đầu Má Hoa Tạng Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Nhượng Ba Đầu Má Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Hương Diệm Quang Minh Thắng Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Tưởng Sơn Đồ Giả Na Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Phổ Bằng Danh Xưng Trạng Phật. Chế tâm đảnh đề Nam Mô Pháp Thành Quang Thắng Phật. Chế tâm đảnh
công đức quái đức Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Thượng Pháp Thắng Lực Giọng Bánh Tràng Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Chuyện Pháp Luân Quang Minh Hồng Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Quang Minh Công Đức Sơn Bát Nhà Chiếu Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Chuyện Pháp Luân Nguyệt Diệu Thắng Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Tự Tại Trang Nghiêm Trụ Trì Quái Đức Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Pháp Hoa Lô Xá Na Thanh Tịnh Kế Đô Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Bảo Ba Đầu Ma Quang Minh Tạng Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Phổ Giác Hoa Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Bảo Sơn Văn Đăng Phật. Tâm đảnh đề Nam Mô Chúng Chúng Quang Minh Tạng Di Lưu Tạng Phật. Xin đem nhân duyên công đức đề Phật này nguyện được thân trang nghiêm trăm phước tương thúc trọn đầy. Pháp thân chư Phật tương thúc tùy hình rốn sâu tròn thúc con và chúng sanh nguyện đều thánh tự. Nam mô đại hạnh phổ hiền Bồ Tát. Nam mô đại hạnh phổ hiền Bồ Tát.
mất đa đời. Chỉ cái hữu ẩn giải không được những cái thiết khổ xa từ tự sắc bất cái gì không không bất cái gì sắc sắc cái tức cái gì không không tư thì sao ta tương hành tư diện phục như thế xa từ tự thì giữ pháp công tương bất sanh bất cái gì bất cầu bất tình bất tăng bất cái dành thì khổ không trung vô sắc vô thọ tưởng hành thức vô nhàn nhị tỷ thiệt thân ý vừa sáng tinh lương về số pháp vô nhãn giờ này dĩ vừa dĩ đức giờ vô mình diệt vô mình thật thế dĩ vô lão tứ diệt vô lão tứ thần vô khó thần diệt đạo vô trí diệt vô đức dĩ vô sở đức cố bồ đề tất đại bát nhã ba la mật đại tam vô ai ngài vô ai ngài của vô thượng vô biên đi điên đã mộng tường cứu cánh đi các bạn tâm thế chư phật thì bà nhã ba la mật đề có đức a nổ đà la tam mỹ quan tâm bồ đề ô trí bát nhã ba la mật đề thì đại thần thế đại minh vô thế vô thượng vô thị vô đẳng đẳng vô năng trừ nhất thiết khổ chân thiệt phật thư ô thiết bát nhã ba la mật đề vô thực thiệt chư phật thiên đề đề ba la cái đề ba la ta cái đề bồ đề tam bà hai đề đề ba la cái đề ba la ta nghe đề bồ đề tam bà hai đề ba la đề ba la ta nghe đề bồ đề tam bà hai thiêu thay cái thần thần chú nắng mồ tam mãn đa mồ đà nắm ma ba đa đề ai đa sa ta nắng nắm đa địa ta hàng khai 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 hồng hồng nhập hà ra nhập hà ra bát ra nhập hà ra bát ra nhập hà ra đề ra đề ra ra đi đề ra đi đề a lăng ra ta vẫn ra để cả tất cả đề ta mà a nằm mồ ta mắng ta mắng đà nằm ma bát ra đề ai đó sáng ta nằm nằm đà đề ta thế thế khai khai hồng hồng nhập hà ra nhập hà ra bát ra nhập hà ra bát ra nhập hà ra đề đề ta văn đa đề ca đức đề ta ba nam văn đa mô đà nam ma bát ra đề a đa sa ta nam nam đa đề ta đề kê hồng hồng nhập hà ra nhập hà ra bát ra nhập hà ra bát ra nhập hà ra đề ta đề đức ta cái đề đức đề đề văn đa ta văn đa đề ca đức đề các thờ đều an lành xin nguyện chư Phật thường gia hộ ngày ngày an lành đêm an lành đêm ngày sau thờ thường an lành tất cả các thờ đều an lành xin nguyện tam bảo thường gia hộ ngày ngày an lành đêm an lành các thờ đều an lành xin nguyện hộ pháp thượng gia hộ nam mô tiểu tài giảng kiết thường bồ tát nam mô tiểu tài giảng kiết thường bồ tát nam mô tiểu tài giảng kiết thường bồ dạ đệ kính chư Phật nhị dạ sơn tán như lời tam dạ quán tu cúng dường tứ dạ sám hối nghiệp chướng an ngũ dạ thì công đức đục dạ tính chuyển pháp lưng tất cả dạ thánh Phật trụ thế bát dạ thượng thì Phật học cứu dạ hằng thuận chúng sanh thập
giả phổ giai hội đại vợ công đức thù thắng hạnh đạo vô biên thân phật giai hội hướng phổ hiền Phật giữ chư chúng sanh hạ tốc bán bồ đường quang Phật sát nguyện tiêu tán chương trừ phiền não Phật. Nguyện đắc đi tuệ chứng minh liễu a phổ mình thời chương tất tiêu trừ thế thường hành Bồ Tát đạo Phật. Nguyện sanh tây phương tịnh thổ chúng phẩm liên hoa vi phụ màu hoa khai kiến Phật ngộ vô sanh nè Phật thôi Bồ Tát bi bạn nữ nguyện dị thứ công đức phổ cập mư nhất thiết ngã trần dự chúng sanh giai công thành Phật từ bi Phật đường huyền chúng sanh thế giới đại đạo Phật vô thượng tâm từ bi Phật đường huyền chúng sanh thâm nhập kinh tạng trí tuệ như từ bi tấn đường huyền chúng sanh thông đi đại chúng nhật thiết vô ngại nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều con thành Phật mẹ đạo.